Máy CNC thứ 4 đã về, sẵn sàng tăng tốc sản xuất khuôn nhân nụ. Chiếc máy CNC thứ tư đã chính thức cập bến tại xưởng Hải Lan, sẵn sàng tăng tốc sản xuất khuôn nhang nụ với số lượng lớn, chất lượng cao. Chiếc máy mới được trang bị công nghệ hiện đại, gia công nhanh hơn, độ chính xác cao hơn, bề mặt sản phẩm mịn đẹp hơn, đáp ứng mọi yêu cầu về khuôn nhang nụ tinh xảo của khách hàng trong và ngoài nước. Mỗi khuôn nhang đều được chế tác tỉ mỉ, từng chi tiết nhỏ được chăm chút sắc nét, đều đẹp từ ngoài vào trong, giúp khách hàng tạo ra những viên nhang nụ đẹp mắt đạt chuẩn chất lượng cao cấp. Nếu bạn đang cần khuôn nhang nụ chất lượng cao, giao hàng nhanh chóng, giá thành hợp lý, hỗ trợ tận tâm, Hải Lan luôn sẵn sàng đồng hành cùng sự thành công của bạn.